Hello, xin chào các bạn. Thì hôm nay đến cái video tiếp theo này, đó là mình sẽ cho các bạn biết về cái chiến lược thứ 8. Đó là chiến lược xác định nhu cầu của khách hàng. Thì bây giờ xác định nhu cầu của khách hàng như thế nào thì các bạn hãy tham khảo nha. Thì bây giờ mình là người bán kinh doanh về túi lọc gội đầu Beauty, và cái khách hàng đang gặp vấn đề về da đầu, nấm, tóc, bụng gì đó thì khách hàng đang gặp, thì khách hàng sẽ tìm đến với mình. Thì nhiệm vụ của mình phải tư vấn cho khách hàng biết là mình đang kinh doanh cái sản phẩm đó. Thì có những dòng gì, ví dụ như đặc trị nè, phổ thông cải tiến, phổ thông thường, xả dưỡng ra sao, thì mình sẽ tư vấn cho khách hàng. Rồi ví dụ như khách hàng đó đang gặp vấn đề là bị rụng quá nhiều, bị nấm, bị gào, thì có lẽ mình sẽ cho, nếu như khi mình là một người bán hàng thì mình sẽ tư vấn cho khách hàng sẽ xài đặc trị. Vì cái dòng đặc trị là nó rất là mau hết những vấn đề như vậy. Nhưng mà đôi khi cái khách hàng đang tìm đến mình á, cái nhu cầu kinh tế của họ không có khả năng cũng như là hơi cao với cái mức thu nhập của họ. Nếu như những người nào mà có tiền hoặc là họ dư dả thì họ sẽ chốt liền đặc trị, thì mình không phải là tư vấn cho họ nhiều, thì vì cái lợi ích là cái sản phẩm như thế nào, mau hết ra sao. Nhưng mà đôi khi khách hàng đang tìm đến mình đó là một người lao động bình thường, họ bị eo hẹp về vấn đề kinh tế, nhưng mà họ đang gặp vấn đề về da đầu và tóc, thì mình sẽ đáp ứng cái nhu cầu của họ. Thì bây giờ giả sử như cái vấn đề của họ đó là mình phải cho xài đặc trị, mình phải cho xài đặc trị nó mới nhanh có kết quả. Nhưng mà cái nhu cầu của họ thì đặc trị thì hơi cao quá, như họ muốn chốt phổ thông cải tiến để vừa trị được cái vấn đề của họ, mà vừa bình với cái giá tiền của họ đang cái mức thu nhập của họ. Thì mình cũng phải đáp ứng theo cái nhu cầu của khách hàng. Thì nhưng mà mình phải tư vấn kỹ chị ơi, cái tình trạng của chị là phải xài đặc trị nó mới nhanh, nhưng mà thôi chị đang xài cái phổ thông cải tiến này á, thì em cũng đồng ý, nhưng mà em sẽ nói với chị là nó không có kết quả nhanh giống như cái đặc trị nha chị. Thì mình phải tư vấn kỹ cho khách hàng. Thì đó là cái nhu cầu của khách hàng, thì mình phải đáp ứng cái nhu cầu của khách hàng. Và khi mà khách hàng tìm đến mình thì mình phải tư vấn kỹ cái sản phẩm bên mình, và mình phải đưa ra lời cam kết để khách hàng họ yên tâm. Ví dụ như là mình đã giới thiệu về sản phẩm của mình rồi, công ty của mình rồi, xong rồi người ta đã đồng ý, người ta đã chốt đơn rồi, thì bắt đó mình sẽ đưa ra lời cam kết. Chị ơi, nếu như chị xài cái túi lọc bên em, bây giờ là có 5, ví dụ như là 5 sản phẩm thì có giá sỉ rồi này kia nọ đó, thì mình sẽ giới thiệu hết. Và em sẽ đưa ra lời cam kết họ là chị xài 3 đến 5 liệu trình này, nếu như mà không cải thiện không hết thì em sẽ cho dược sĩ chăm sóc cho chị, trong theo dõi tình trạng của chị như thế nào, để họ yên tâm trao niềm tin đến mình. Khi mình trao sản phẩm cho khách thì khách sẽ trao đi lại niềm tin cho mình. Thì mình phải đưa ra lời cam kết thế nào để chứng tỏ rằng mình luôn bên họ, mình luôn quan tâm bên họ, công ty đang bên họ, thì đó là lời cam kết của mình. Còn cái nhu cầu của khách hàng muốn sử dụng cái sản phẩm nào, đó là cái nhu cầu của khách hàng, thì mình không thể ép buộc họ. Ví dụ như là một combo thì nó sẽ làm cho tóc mau đẹp, mau ấy. Nhưng mà người cái khách hàng đó cũng muốn lắm, nhưng mà cái nhu cầu của họ không có mà mua đến cái combo đó, thì họ sẽ chốt cái phổ thông hoặc là phổ thông cải tiến về để sử dụng. Thì mình cũng phải đáp ứng nhu cầu của khách hàng. Đó là mình xác định mục tiêu của khách hàng. Vì vậy mình phải biết và tư vấn cho khách hàng sử dụng và cái mục tiêu của khách hàng đang đến với mình. Vì vậy mình làm cái video này để gửi đến các bạn để tham khảo. Và cảm ơn các bạn đã theo dõi, và sẽ hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo nha. Hẹn gặp lại các bạn.